when I start, I always, to do a checkup of something, I always do a quick screening examination to be sure that everything was seen. So I will do first a screening examination. We are around 28 weeks. Yes, 28 tuần. Chúng ta đang ở cái đầu tiên là thầy sẽ khảo sát sơ hình thái của em bé để xem coi có những cái bất thường gì. Và cái bệnh nhân này là hiện tại là khoảng 28 tuần. So first, when I do examination, I always start with the head, trying to look at the axial view of the head with the brain. And this is the axial view, doing the size of the biparietal diameter. Thầy nói là đầu tiên là thầy sẽ bắt đầu giờ của cái đầu, và thầy sẽ bắt đầu ở cái mặt cắt ngang của đầu và bắt đầu đo kích thước. And this is the size of the head, and the result is it gave 27 weeks, and it's okay because she's around 28 weeks. Yes, okay. Thì trên cái đo đạc thì thầy thấy là khoảng 27 tuần mấy ngày, thì nó cũng gần gần với lại cái tuổi thai 28 tuần. So from here, what I do just after, I do the measurement of the cerebellum. Just I tilt the probe, and this is a view of the cerebellum. Thì sẽ đo đạc cái kích thước tiểu lượng não. Okay. And what you can see on the back of the head, you can see the hairs here. Thầy nói là ở phía sau đầu thì có thấy tóc. And when you do a 3D and 2D, you always have to be opportunistic. That means here, you can see this is one ear, and this is a perfect position for the acquisition and the visualization of one ear. So I will do it. Thầy nói là khi mà siêu âm thì bây giờ mình sẽ cũng có một cơ hội để thấy được một cái tai, và đây là một cái vị trí rất là tốt để chụp hình cái tai. And you saw the acquisition was fast because I choose a low quality. Thì nói là cái quét đó rất là nhanh, tại vì thầy So chọn cái this is save, and I put it on the system. I don't try to work on it now. Maybe I will work on it later. Thầy lưu vào hệ thống và thầy không có chỉnh sửa gì. I will chỉnh sửa sau. See the two orbits, and what I will do with my second hand, I will try to move the head to obtain the profile. So with my second hand, you cannot see it, but I move the head, and now we can see the profile with the two hands in front of the face. Thầy nói là thầy sẽ dùng cái tay để đẩy cái em bé để ráng cố gắng cắt được mặt cắt profile. He is moving. Already we can see the corpus callosum. Đây là cái thể chai, hình ảnh thể chai. With a normal size. Với kích thước bình thường. Now, I move, you can see the nose. Có thể thấy mũi. And the orbit. Thấy được hốc mắt. I am sorry because I push hard on the belly, but and this is what I do. I always do the measurement of the distance between the two eyes, the two orbits, but I use mid, but you can choose also internal. Thầy đo cái khoảng cách giữa hai cái mắt thì sử dụng cái trung điểm của hai hốc mắt. But the measurement itself, it's not really important, but if you do it, that means you saw the two orbits, it's a landmark. So
don't want to move. So this is a perfect position if I want to look at the hand. So I will do it, the two hands with fingers. And now from here, I will change the settings and I will choose this one. With this one, you can see the bones inside, and we have different settings. That one. And other. And I reduce the gain, and when you reduce or increase the gain, you can see completely change. And what you can see here, this is the umbilical cord, and you can see one vein and the two arteries. Đây là cái vị trí thích hợp để có thể cắt cái hình ảnh của cái tay. Thì thầy có cắt cái hình ảnh của tay và chỉ cái hình ảnh của cái dây rốn. Now, it's okay. This is a 3D rendering for the bones, but I will use routine. Đây là cái sử dụng cái chế độ mà thường quy routine. Okay. With the nose, lips. Với cái mũi và miệng. And on your system, what you can do is to play with the shadow. Và mình có thể điều chỉnh cái bóng. Here, the shadow is too hard, and now the shadow is soft. Cái bóng nó cứng và bóng nó mềm. And I change the position of the light source. This is the light source. Và thầy thay đổi cái vị trí của cái nguồn sáng. And what I do, I save the volume. Sẽ lưu cái dữ liệu lại. And now I will turn. And this is a profile. Đây là mặt cắt profile. And if I want to have this profile on a black background, I will remove this part. Để thấy được cái hình ảnh profile trên cái màn đen thì thầy sẽ xóa bỏ những cái cấu trúc bên xung quanh. But I will not cut here because it's too difficult. Nhưng mà thầy sẽ không cắt ở đó tại vì nó khó quá. What I will do, I will remove half of the face. Thầy sẽ cắt nửa cái khuôn mặt. And when you turn, you can see the profile. Và khi quay lại thì sẽ thấy cái mặt cắt profile. And on this profile, what we can suspect that maybe there is a retrognathia, but it's difficult to tell it only with 3D. We will do it after with 2D and to do the measurement. Và thầy với hình ảnh này thì cũng nghi ngờ có một cái cầm lệm, và thầy nói tuy nhiên không nên chẩn đoán trên cái 3D mà thầy sẽ dùng 2D để chẩn đoán. So now I did already a fast acquisition of the face, but if the baby is not moving too much, I will try to increase the quality. Lúc nãy thầy có cái dùng cái quét cái mặt cắt rất là nhanh, thì bây giờ nếu mà em bé nó cử động không quá nhanh thì thầy sẽ tăng cái chất lượng của cái quét. No. Yes, I have to increase the quality, and because you increase the quality, so we slower the slow, because I want to obtain more quality inside the volume. Okay. But it depends of the movement of the baby. Now he's moving. Okay, this is a profile, and how we can know this is a correct profile? Because we can see the nasal bone
and also the corpus callosum here. Thầy nói đây là backup profile và khi mà chúng ta thấy được cái thương xương mụi và cái thể chai thì đó mới là đúng là mặt trộn. And when I look at the face, if you suspect a retrognathia, you can do the measurement of the facial angle. Khi mà nghi ngờ cái cầm lệm thì mình sẽ đo đạt cái góc mặt. But it's quite difficult to know exactly where you have to put the angle. Nhưng mà sẽ rất là khó để biết được khi đặt cái vị trí đâu. What I prefer to do, it's clear, it's more easy, it's to put a line from the anterior part of the mandible here. And after I draw the line to the anterior part of the maxillary. Thầy làm đối với cái cách thầy là đặt một so cái. You can see this line here. When you have a usual face, usual profile, you have this line is not in this position. It's here. Thầy vẽ một cái đường từ cái xương hàm dưới, cái điểm đầu xương hàm dưới cho lên cái xương hàm trên, cái điểm đầu xương hàm trên. Thì nếu mà trong trường hợp bình thường thì cái đường này nó sẽ nằm sát vô cái phần trán. And in case of hypoplasia of the middle face, like in Down syndrome, thì trong trường hợp mà nó bị thiểu sản cái xương hàm trên, the line is here. Thì cái đường nó sẽ cắt vô trong bên trong của cái trán. So this is easy to do. It's not really objective because you don't do measurement, but you can already see if it's a retrognathia or not. So I will continue the examination. Also, what you can see, we have some polydramnios. You can see the amniotic thầy sẽ tiếp fluid. tục khảo sát và thấy rằng đây là có rất là nhiều nước ối. Now I move to the abdomen, the tummy. Thầy kiểm tra cái vùng bụng. And because of the amniotic fluid, the baby is moving a lot. Và vì có nhiều nước ối cho nên là bé cử động rất là nhiều. And this is the size, the circumference of the abdomen. Đây là cái chu vi vòng bụng. And the stomach is present. Và cái bóng dạ dày thì có. But already what you can see if you pay attention to the measurement, it's only 22 weeks, 23 weeks, and the age with the head was 27, 26 weeks. Và bạn chú ý là cái số đo nó chỉ ở khoảng từ 22 đến 22, 23 tuần, trong khi cái đầu thì là ở 27 đến 28 tuần. Now I move to the lower part to look at thì đi xem xuống dưới để the femur length. Để đo cái xương đùi. Okay. And when I look at one femur, I always try to look at the other one. Thì khi mà thầy thấy được một cái xương đùi thì thầy sẽ kiếm luôn cái xương đùi bên kia. So I move from one to the other one, and after I follow the legs to the feet. Thầy sẽ theo cái đùi và xem cái chân, cái bàn chân. And you can see the feet with the toes. Thì đây là cái bàn chân với lại những cái ngón chân. And from this position, what I do, I will do a 3D of the two feet just to prove that the position of the feet are normal. Thì thầy sẽ làm 3D của cái chân để xem cái vị trí của chân nó bình thường hay không. And I choose transparency mode. Thầy sử dụng cái chế độ transparent. And you can see here. Và đây one foot. Đây là cái chân. And the other foot.
was on the back. What you can see here also, this is the umbilical cord. Và bạn có thể thấy đây là có những cái dây rốn. So it's okay. Again, profile. If he's not moving, I try to take another volume. Thầy thử You can làm một cái acquisition was slow. Một cái mặt cắt tiếp theo với cái chất lượng cao hơn. And the mandible looks. This is because of the retrognathia, and also it's asymmetrical. Thầy thấy có một sự bất cân xứng. But for this, I need to know, because maybe the baby moved during the acquisition. It's difficult, but I will try to see it. Thì thầy có thể là một số trường hợp thì do em bé nó cử động cũng có thể làm cho cái nó bất đối xứng như vậy. So I do quick examination of the heart. For this, I will choose the cardiac settings. Thầy sẽ xem tim và đánh giá nhanh cái tim bằng cái chế độ cardiac. So this is a view of the fourth chamber. It's moving. Fourth chamber. I 4 buồng tim. use the color Doppler. Thầy dùng với mốc mạch máu. This is a view of the pulmonary artery and the aorta. Đây là hình ảnh của động mạch trụ, động mạch phổi. And this is the aorta. Đây là động mạch trụ. The flow is going up now, and after the aorta turn, and it's going down. So why it's blue? Động mạch trụ đi lên, xong rồi nó đi xuống dưới. So the heart, it looks normal. Also, what I do, I always try to look at the pulmonary vein. Cái tim có vẻ bình thường và thầy sẽ xem On thêm the cái left động mạch, cái tĩnh mạch phổi. Okay, this we can see one pulmonary vein here. Thầy thấy đây là một cái tĩnh mạch phổi. So this is nice. But this is with pulsate Doppler, but I want to be sure that it's a pulmonary vein. Yes, it's okay. You can see it's blue and red. This one is going down and this one is going up. So there is no problem with the pulmonary vein. Thì thầy nói là cái tĩnh mạch phổi này cũng bình thường. And you saw when I did, this is the main advantage of this system. When you work on the heart, sometimes you want to work with the heart. You have on the system, you have what we call the flow profile. You don't have to go back to change your settings. And from here, if you want to look at the pulmonary vein, you just have to press on other button. And this is the correct setting for the pulmonary vein. So this is really nice because you will not lose your time changing the setting. You just have to press on one button what you want. Exactly the same with the brain. So first, this is I will take. Thầy nói là thầy có hai cái chế độ để sử dụng trong tim. Thì một chế độ là cái PRF nó thấp là để xem cái tĩnh mạch phổi. Còn chế độ để xem cái to do the cerebral artery, this is the setting for the cardiac. Okay, but I say I want to have the middle cerebral artery. I just press on it, and automatically you have the good setting for it. Thầy cũng sẽ có hai cái chế độ đó đối với cái động mạch não giữa. So this is nice. So still it's possible to see
one ear, but I need the other one. Thầy mới thấy được có một cái tai và thầy cần xem cái tai còn bên cạnh. What I can show you, I will try to show you complete view of the fetus. It's difficult because it's already a large fetus, but I choose a large box maximum and with quality low, and I start the Thầy muốn acquisition. cho xem hình ảnh của nguyên em bé, tuy nhiên em bé lớn cho nên thầy phải chọn cái chế độ quét nhanh và nó chất lượng thấp. And this is a view with a transparency. Đây là cái hình ảnh chế độ ở cái transparent mode. And what I like with this mode, you don't have to use too much the magic cut. Cái chế độ này thầy thích là tại vì nó không cần sử dụng nhiều quá cái magic cut. And this is another setting. And setting with transparency, what I will do, I reduce the gain. And when you reduce the gain, you can see the bones inside. Thì cái chế độ surface mode nếu mà giảm cái gain đi thì nó cũng trở nên thấy được cái bone, cái xương. And this is the back of the fetus. Thì là cái lưng của em bé. The spine. I shake the baby, try to move. Để lắc em bé để cho em bé nó xoay. And when I do the examination of the spine, I always look at the end of the spinal cord here. This is the conus medullaris. And to know if it's in the correct position, when you move from one side to the other one, the conus medullaris is the level of the end of conus medullaris is always, we are here, in the middle of the kidney. You can see one kidney here, and this is the other kidney. So we can see it's on the correct level. Thầy nói là khi mà xem cái cuộc sống thì thường sẽ chú ý đến cái chóp tụy, và cái vị trí mà chóp tụy bình thường đó là nó sẽ nằm ở giữa cái thận. So with this position, we will try to obtain a view of the vertebra. Vì em bé nằm tư thế này cho nên thầy always start with a sagittal 2D view of the spine. Thầy sẽ xem cái hình ảnh của cuộc sống, thì sẽ bắt đầu bởi cái mặt cắt sagittal của cuộc sống. And this is a view. But the baby just moved during the acquisition. We can see here. Thì cái em bé nó có hơi di chuyển cho nên thấy cái hình ảnh nó chưa có rõ. So already what we saw, after I will try to see the other here, limbs look normal. But what I like to see is I stimulate the fetus when I do it. Okay, the opening of the hand with the finger, so it was okay. Thì lắc em bé, thế em bé nó mở tay, đó là một điều tốt. And with fingers. The spine was okay, the heart looks normal, the abdomen, everything looks in the correct place. This is the portal vein, turning on the right. This is the stomach, and the fetus, the head is up. And this is the bladder. 2 kidney, I saw it. The legs looks normal. Umbilical cord, you have 2 arteries and 1 vein. Thì nói là cái em bé này thì nãy giờ thầy check thì thấy là cái chi là bình thường, tim cũng bình thường, bụng thì cái mạch rốn thì nó đúng vị trí, và cái dạ dày bình thường. When you have lots of amniotic fluid, you have to look at the stomach. The stomach is present.
Khi mà có thấy nhiều nước ối thì phải chú ý đến cái ống dạ dày. And around the neck, you have to be sure that you have no liquid part, the paunch of the esophagus. Mình sẽ kiểm tra luôn cái vùng cổ của bé xem có cái dấu pouch size của cái hẹp thực quản không. And also you have to check the thyroid gland. Okay, so what I will do now, because I need to know, this is a baby, it's a little bit small, especially the section of the abdomen, and you can see the eyes. But he always shows the same side. So now I will try to move. Bé thì nó vẫn đưa cái mặt bên một bên nó lên, còn một cái mặt thì nó vẫn giấu xuống dưới. Thầy tìm cách để đẩy. This is one ear. It's always the same. Đây là một cái tai lúc nãy mình có thấy rồi. But I want to look at the other one. Thầy muốn xem cái tai bên đối diện. Sorry, I try to move. What I do now, I move position of the baby. Thầy đang cố gắng thay đổi vị trí của em bé. Now the head is down. Giờ cái đầu bé là xuống dưới. But still is the same ear. Nhưng mà vẫn có cái hướng mặt đó vẫn là hướng đó. Fingers again, it's okay. So really what I need to do now is to look at the mandible and the other here, and also try to see the palate. Look at this. This is the nose and the nasal cavity. Và cái lỗ mũi. And you can see we saw some flow. Mọi người có thể thấy là có cái dòng. So I have to wait. When you try to see the flow inside the nasal, you have to wait because, and especially because now we are not completely in the third trimester. Wake up. Khi mà muốn xem cái dòng đó thì mình phải chờ. Okay, now you saw it. I come back. So that means you can roll out choanal atresia. Thì với cái hình ảnh này có thể loại trừ được cái hẹp của lỗ mũi sau. See, when you want to do a checkup and when you want to look at everything, you have to fight with the baby. Khi muốn thấy được mọi thứ thì mình phải chiến đấu với em bé. And always I can see only one ear, the right one. Okay. So already
I will try to demonstrate it, but this is the other ear. Đây là You cái can tay cái bên kia. With an abnormal shape. Với This cái is hình the ảnh bất left thường. one. Đây là cái tay bên trái. I will do the face again. Đâu rồi, ổng đâu rồi? Tú ơi, Tú. Xin lỗi các anh chị một phút thôi ha, tại vì mình phải cảm ơn anh Nguyễn, anh Tú là người đã phiên dịch cho chúng ta cái hội thảo hôm nay. Xin các anh chị cho một tràng pháo tay là đã giúp cho chúng ta chuyển tải được cái nội dung của thầy đến chúng ta rất là rõ ràng ha. Thì rất là cảm ơn anh Tú. Rồi. Dạ, xin cảm ơn. Okay, so the final diagnostic, what I can see, first there is maybe a rotation, and we have abnormal mandibule, retrognathia. Thì nói là hiện tại thì thấy là một em bé chậm tăng trưởng, cái thứ hai nữa là bất thường của cái hàm dưới, cái cầm lẹm. I will try to show you, but there is lots of liquid. In such a case, also what I have to check it's a pellet. Thầy nói là trong trường hợp này thầy phải xem cái xương cổ cái. So now I do another approach. It's from the back. Thầy đi từ phía sau lưng. The spine. And here you can see but I cannot do a 3D on it because it's not on the correct position. But this is the abnormal here. Đây là This is the left one. Thầy chưa thể thực hiện cái 3D tại vì nó đang nằm sấp. Và đây là cái hình ảnh của cái tay. No. So in such a case, if I have to find everything on it, and if the baby is not in the correct position, in my practice, what I do is I stop it, and 1 hour after, I do it again, because sometimes the baby turns completely. Thầy nói ở cái nơi thực hành của thầy thì nếu mà trong trường hợp em bé không thuận lợi thì nói bệnh nhân sẽ quay lại trong 1 tiếng nữa. Ngừng lại và nói bệnh nhân quay lại trong vòng 1 tiếng nữa mới kiểm tra lại. I will try. But the condition is really good because the placenta is posterior, where there's a lot of amniotic fluid, but the baby is not in the perfect. Thì trong trường hợp này thì cũng tốt cái chỗ là cái bánh nhau mặt sau và có rất là nhiều nước ối. Tuy nhiên cái tư thế em bé hiện tại nó chưa tốt. And if you want to do 3D, what is really important, because here I cannot do it, but somebody will do it for me. You cannot see me because you don't see. Yes, you have the other screen, but I have to use my 2 hands, so I cannot start the acquisition. So do it. No, it's not good. It's some. No. I will tell you. So put the box for 3D already, and
So I use always a foot switch, and if you want to do a good acquisition, you need a foot switch because you need your two hands. Dạ, thầy kêu là nếu trong trường hợp mà cần sử dụng hai tay thì cần một cái công tắc ở dưới chân để mình bấm để mình có thể sử dụng được hai tay để chỉnh tư thế em bé. So what we will do, so at that point, we suspect a kind of it's asymmetrical, maybe it's a golden heart syndrome, and what we will do, maybe I will do another lady, and after we will see if the baby is in a better position, because I have to check the palate. And I want to have a nice view of the left. Thầy nói là yeah. No, the best is baby not moving and putting the head on the back. Okay, so I cannot do it. So what I will do, I will come back on this lady later, if she stays here. Dạ, thầy nói để chút nữa thầy xem, chắc thầy xem. Ra ngoài tí rồi tí thầy qua lại nữa nha. Nha. Đang nói em đó. Em bé nó sắp. Ok. Okay. I just. So this was 3D. I will just show you what is 4D. This is a mechanical probe, so the frame rate is not so fast. And this is 4D. Đây là hình ảnh 4D. That means this is a real time. But you can see here, the frame rate is 3 volumes per second. That means it's 3 pictures per second. Đây là cái số đó là số cái hình ảnh trong một giây. Đây là ba cái hình trên một giây. Tại mình đang sử dụng cái đầu dò bằng điện tử, cho nên cái tốc độ quét rất là nhanh. So, okay, if you have another lady. Đây hình ảnh. Thầy có nói là cái ca này là thầy có một cái đa ối chậm tăng trưởng và có nghi ngờ sự bất đối xứng cuộc mặt, cho nên nghi ngờ hội chứng golden hair. Tuy nhiên tư thế bé nó chưa thuận lợi, cho nên thầy sẽ chút nữa thầy mới scan lại. And this is this case. And what I can do, I just load again the volume, and I will try to work with a multiplanar view. This is a multiplanar. Thầy sẽ sử dụng cái volume cũ để dùng chế độ đa mặt phẳng. And if I want to be sure of the profile, what I have to do on the B windows, this one, I have to rotate the two orbits to put it horizontal here. Để chắc đây là mặt cắt profile thì thầy sẽ chỉnh cái mặt cắt B nó thẳng. I put the dot, you can see the dot here. Thầy đưa cái chấm đó. And I will put it exactly in the middle. Vào giữa. Đưa chấm vào giữa. Is a real profile. And you can see this retrognathia. And I will do it again, the line from here. Và đây là cái mặt cắt profile và thầy chỉnh đo lại cái góc này, cái hình này để thấy được nó có cái cầm lẹt.
But I cannot look at the palate with this acquisition because we have a shadowing, and we can shadowing from the nasal bone here, a shadowing here from the maxillary. Mà thầy không thể thấy được cái cổ cái từ cái mặt phẳng này, tại vì có rất là nhiều cái bóng lưng từ cái xương mũi xuống dưới. So, and when I move, I try to look at the mandible, but the mandible is smaller and also it's asymmetrical. So it's why there is a risk of golden heart. And the mouth is wider on the left side. Thầy cũng nói là cái miệng của em bé có vẻ thì nó lớn hơn ở phía bên trái. This baby is 27 week of pregnancy. This second one is 27 of pregnancy, just here. Thai kỳ đây là một thai kỳ 27 tuần. Bệnh nhân khoảng 22 tuổi. Thì đây là trường hợp nghi ngờ là bệnh nang tuyến phổi. This one is suspect CPAM on the right side. CC on the lung. The lung. Okay. 27 tuần. Okay, this one also. But this one is, you can see the difference, there is less amniotic fluid. Cái thai này thì có ít nước ối hơn. This is the brain. Đây là cái não. The posterior fossa with cerebellum looks okay. Hố sau với lại tiểu não có vẻ bình thường. Now I move to the legs. Thầy xem cái chân. Femur larynx. Xương đùi. Spine. Cột sống. And the spinal cord. Cái tủy sống. Chóp tủy. Okay, and what we can see already, we can see here. Ta có thể thấy ở đây là the lung is a little bit too bright here. Okay, the part of the lung. Phổi có vẻ quá sáng. And also we can see some cyst inside. Có thể thấy một số cái nang nằm bên trong. The heart is in correct position. Tim thì ở vị trí bình thường. That means the heart is turned on the left. Cái tim thì hướng về bên trái. So on the right, we have abnormal lung with CCAM. Yeah. Here. But I think in such a case, you want me to do the measurement of the lungs. But this is really, with 3D ultrasound, it's really difficult to obtain, because to obtain it, you need to be in a perfect condition. And but already you can see, this is one part of the lung here with the CCAM, and another part with cyst inside. Thầy nói là với cái trường hợp như vậy thì phải đo cái kích thước của phổi, tuy nhiên phải cần một cái mặt cắt tốt hơn. But when we want to do, and especially in case of a congenital diaphragmatic hernia, when we have to do the measurement of the volume of the lungs, we do it with MRI. Trong cái trường hợp mà thoát vị hoành đó thì để đo đạt cái kích thước phổi tốt đó, thì nên sử dụng MRI. Because here with ultrasound we always have lots of problem with the shadowing of the ribs.
Vì trong cái siêu âm thì sẽ luôn bị gặp những cái bóng lưng của cái You will see, because của lồng ngực. if I start acquisition from here, I will choose quality high, and we will have lots of artifact with shadowing of the ribs. Thầy nói nếu mà lấy cái quét cái mặt cắt ở đây thì sẽ gặp rất nhiều cái bóng lưng. We move here, and all these are artifacts of because of the ribs. So it's really difficult to obtain. The best acquisition, if you have to put the fetus, the back completely posterior, and to do the acquisition, but it's not so easy. Để có một mặt cắt để thấy tốt thì phải xoay em bé úp hoàn toàn thì mới cắt được. Nhưng mà hiện tại thì khó. So when we have such a case, the next step is MRI. Trong trường hợp như vậy thì cái bước tiếp theo thì nên là sử dụng MRI. But you can see, we can see the pulmonary vein. Thì thầy đang kiểm tra cái tĩnh mạch phổi. Feet. So I don't know what I can show you now on this fetus. This is one hand. Đây là bàn tay. No, it's not good. So if you have to do the measurement, if you want to do the follow-up, here from 3D it's not possible, and especially you can see the back is up, and but what you can do is to do the measurement of this part, and so this is the right lung, and it seems to have really two different parts. One is hyper-echogenic here, so you can do the measurement from here to here and here to here. Đây nói là cái phổi nó có hai cái phần, một phần nó sáng, một phần thì nó có nhiều cái nang. And more anterior, we have another part with liquid part, with cystic part inside. Và một cái phần có nhiều cái cấu trúc dạng nang bên trong. Thì khi đo đạc mình sẽ đo hai phần. So I will try to, on this fetus, because it's 27 weeks, the first one was also 27 weeks, I will try to obtain the profile. Thì cố gắng bắt đầu cắt thử bằng các profile của bé. So again, I will use my two hands. Thì thầy sẽ dùng cái hai tay. And I don't know if you can see my two hands, but sometimes you really have to put completely opposite your two hands to push. Thầy nói là đôi khi mình phải cần sử dụng hai tay để đẩy hai bên. Okay, we will start acquisition. No, I will do it only with 2D. Yeah.
maybe here it's okay. So just a fetal face. And you can see here there is no retrognathia. Và thế ở đây là không có cái cầm lệm. Okay, just be ready. Start. And from here, again, I try to find the other orbit, Thầy profile. kiếm cái bằng cấp cái qua hốc mắt, xong rồi thầy sẽ cắt được bằng cấp profile. That means here, this is a normal profile. Đây là bằng cấp profile bình thường. And this is the... Okay, we can see the anterior part. And Đây if you draw the line, you can see this is a normal position. On the other one, other fetus with retrognathia, because the mandible was here, it was in this position. Thầy chỉ ở cái hình ảnh, đây là cái hình ảnh bình thường, cái vị trí đường thẳng đó là bình thường. Còn trong trường hợp mà cầm lệm thì cái đường nó sẽ đi ra phía trước. So, okay, so I cannot demonstrate more. In this case, it's really difficult to do volume measurement with 3D ultrasound. Trong trường hợp thầy nói là thầy với trường hợp này thì rất là khó để làm cái volume, đo cái thể tích bằng 3D. Okay, we have another one. Okay. Yes, we have another one. It's 22 weeks, and I don't know if there is some problem on it, and I will try to find it. Thầy nói là đây là thai 22 tuần và thầy chưa biết là có bất thường gì, cho nên thầy sẽ bắt đầu tìm. So always, because this is a 22 weeks, it's at that point I am doing my second trimester scan, because I always do it around 22 weeks. So first, the head, I do quickly. Thì thầy nói đây là cái ca mà 22 tuần và thầy sẽ This is bắt the đầu làm head. lại. We can see the different parts, the size of the head. Đây là Okay. bắt đầu từ mặt cắt lượng định. Thì đo kích thước của cái não. I look at the posterior fossa, Thầy xem cái hố sau, the cerebellum with normal size. But when I do the examination, it's always, when you start, you can do a quick scan. And already I saw with this quick scan, I don't know if you saw it on the room, but there is a problem with the ventricle. So I know it, but I will see later. Thầy nói là thầy có thấy có vấn đề ở cái não thất, tuy nhiên thầy sẽ xem lại sau. Orbit, the two eyes with the lenses. Thì thầy xem cái mắt, hốc mắt của em bé. Profile. Các profile. With the corpus callosum here. Đây là cái thể chai, hình ảnh thể chai. One ear. Đây là một cái tai. And because it's 22 weeks, the ear, you have, it's always between 15 and 20, 22 millimeters. So, and the size is 17. So
normal. Này, ở 22 tuần thì cái tai khoảng từ 15 cho đến 22 cái 22 mm, thì đây là 17 mm là bình thường. Nose and lips. Mũi và môi. He's not moving too much, so I will do the acquisition. Em bé không có cử động nhiều cho nên thầy sẽ quét cái mặt. One volume for the face. Một cái mặt cắt của cái mặt. So I start. Already I got this one. Và thầy sẽ lưu lại. And you have to take care when you do this kind of examination, because of the umbilical cord. This is a part of the umbilical cord here. Thầy nói phải cẩn thận, tại vì And because of the umbilical cord, you have a shadowing behind, and this you can create a cleft lip. Okay, but already I saw it was normal, the upper lip, but I will check it again after. Thầy nói là phải cẩn thận cái dây rốn, tại vì dây rốn nó tạo ra bóng lưng và nó làm cho giống I như will do it the môi. same acquisition here, but with quality high. Thầy sẽ làm một cái mặt cắt có cái chất lượng cao hơn. It's okay. And if I look at the 2D, Và thầy xem ở 2D. After, I have to know what is this, Thầy muốn, but maybe it's something stuck on the skin. Có cái gì đó nó dính trên da em bé ở vị trí đó. Okay. One hand. Tay em bé nó You can see here I do the acquisition, but it's a slow acquisition with high quality. Đây là một cái mặt cắt cái quét mà với cái tốc độ chậm, với cái chất lượng cao. So, I save the volume. And this is what I do when I suspect something. I do my examination. I save volume, but I don't work with the volume now. I will do it later. Thì thầy nói là thầy sẽ lưu những cái thể tích đó và thầy sẽ kiểm tra lại sau đó, chứ không có làm ngay bây giờ. So this is abdomen with the stomach. Đây là cái bụng với cái bóng dạ dày. The legs with femur length. Và chiều dài xương đùi. Okay. The feet. Đây cái chân. So I try to do an acquisition with the 2 feet inside the box. Thì sẽ quét cái hình cái chân. But you know, here I choose it was too slow. That means I think the feet move. And I will do another one with cái chân nó cử động, cho nên thầy fast acquisition. Bắt đầu lại một cái quét tốc độ nhanh hơn. Okay. And for this, I always use, it's what I prefer, the name is tissue bone and the silhouette with completely transparent. Because it's so easy to use. Nó rất là dễ để sử dụng. And when you work with this transparency mode, what I do not change the setting. I do not use too much a magic cut. I use this button. Maybe you can see on the screen. It's I can move inside the volume. Thì and back. Không cần phải sử dụng cái magic cut and và chỉ cần also always move the post-processing gain, this button, because you will change. Thầy chỉ cần sử dụng cái mặt cắt parallel để xem xuyên cái thừa tích, cũng như là sử dụng cái gain 2D để chỉnh được cái. And cái this is a filtering on this button here. The volume SRI, and you have to work with this because you will see the difference. When you reduce it, you have maybe more detail, but it's not. And here, it's more smooth. So you have to choose, and
you look only on the screen, at the screen. Thì thầy kêu là có thể chỉnh cái SRI á, để cho giúp cái hình ảnh nó rõ hơn, hoặc là nếu trong, nhưng mà nó sẽ làm cho cái hình ảnh nó sẽ khó nhìn hơn. So I saw the two kidney. This is one kidney. Đây là cái And I move to the other one. This is the other kidney. This is the stomach. Đây dạ dày. This is the gallbladder. Đây là cái túi mật. And how you know it's a gallbladder and it's not the portal vein? Because when you put the color Doppler on it, thì dùng cái color Doppler để phân biệt cái túi mật với lại cái tĩnh mạch rốn. there is no flow inside. Now, the heart, tim. already with only black and white, because it's really clear, we can see the different part of the heart. The two ventricules. Đây là cái hai cái buồng thất. The two atria. Đây là hai cái buồng nhị. With the foramen ovale. Với lại cái lỗ bầu dục. We can see the pulmonary vein. Đây là cái tĩnh mạch phổi hai bên. And here, this is the starting of the pulmonary artery. Đây là cái van của động mạch phổi. And this is the aorta. Đây là cái động mạch trụ. And with color. Và bật cái bốt Doppler. We can demonstrate the great arteries. Thì có thể thấy được hình ảnh của cái hai cái đại động mạch. So it was normal. Maybe you want to know, because the fetus is in a nice position, what I will do, first I check the pulmonary vein. Thì thầy kiểm tra cái tĩnh mạch phổi. Tại vì em bé đang nằm ở cái tư thế rất là thuận lợi. Okay, I will show how to use 3D with the heart. Thầy sẽ chỉ cái cách sử dụng 3D với tim. Because you have a specific tool, the name is the stick. Và có một cái công nghệ là stick. But when you use the stick, I will show you, you have to click on 4D and to choose stick. Khi muốn sử dụng thì mình phải chọn sang mức 4D và chuyển sang cái stick. This is a box for the acquisition. Đây là cái hộp để thu tín hiệu, thu cái. You can choose the acquisition time. I always choose 12 seconds. Thì có thể chỉnh cái thời gian quét, thì thầy thường là sử dụng 12 giây. And I will start. Và thầy bắt đầu. But it will take 12 seconds. And if the baby is moving, thì thầy sẽ chờ 12 giây. So it was not so bad because the fetus was not moving. Thì, but I choose a box a little bit too small. This is not the real time. Now I don't use the probe. It's only I move inside the stick. You can see. And the box was a little bit too short because we cannot clearly see the great artery. So I will do it again. Thì thầy nói là cái hộp này thầy chọn nó hơi nhỏ, cái hộp mà mình vùng khảo sát đó nó hơi nhỏ, nên thầy sẽ làm lại. So I increase the volume angle. Thầy tăng cái góc thể tích. And I start again. Và thầy bắt đầu lại. So this one is really a perfect fetus because it's not always that. This one is not moving too much. So this is a heart. Bé rất là dễ chịu tại vì nó không có di chuyển nhiều. What I do, I save it and I will work after. Thì lưu nó và sẽ làm. But if you do not have a stick on your system, what you can do, or if the fetus is moving a lot, you can do only 3D.
Thì You nói will là do acquisition of the heart with 3D. thầy có nói nếu không có stick thì mình có thể sử dụng 3D. I will choose quality high. Thầy sẽ chỉnh cái chất lượng cao. And I reduce the angle, so I will Giảm cái góc xuống còn 40 độ. I start. Và bắt đầu quét. Okay. At the end, here, you can see this is the heart. And we have no movement inside, but you can see the two atria with the foramen oval here. From here, you can see the fourth chamber. Thì nói là ở đây mình có thể thấy được cái mặt 4 buồng tim. Now I move up and you will see the aorta. Tiến lên trên thì mình sẽ thấy được pulmonary cái artery. động mạch trụ và thấy động mạch phổi. That means if you want to train, the best is to do it only with 3D. Nếu mà muốn gọi là luyện tập quát cái stick á, thì mình có thể sử dụng cái 3D cũng được. But now what I will do, I will open again the stick, and we will see different random mode. So when you have your stick, you can play, and this is a normal speed, but you can reduce the speed, especially if you want to study the different part. Thì mình có thể tăng giảm tốc độ của cái khung hình để cho cái tim nó đọc nhanh hoặc đọc chậm. What you can do M mode on the stick. Mình có thể sử dụng M mode trên stick được. You can do it. And this is nice. And also you can do it if you did the acquisition with color Doppler. Mình có thể làm vậy ngay cả khi sử dụng luôn color Doppler. And I will use random mode. I don't know what we will see inside, but I try. Để sử dụng cái random mode. And this is a view of the heart. We will obtain this view, and we look from the top of the heart to the lower part here. Thì mình sẽ nhìn từ trên. So what I do now, I move inside, and you can see the heart. Thì mình sẽ đi xuống và mình sẽ thấy được cái tim. Increase again. And what you can see here, this is sorry. I move the position of the light source. Để chỉnh cái nguồn sáng. Okay. The two ventricules, two atria. Thì thầy show ra hình cái thất với lại hai buồng thất, hai buồng nhị. And we can. So this is nice. Okay. So I do not have to forget, but this lady, when I start the examination, I saw something. Thì nói là khi bắt đầu cái khảo sát thì thấy một số cái điều. If you look at this view, when you try to look at the orbits, nose, lips, it's okay. And when you do the sweep on the brain, thì khi thầy thấy quét trên cái não. First, on the anterior part, you have this. It's a little bit too large, so something is here, happen here. Thì thấy phía trước có vẻ hơi lớn, cái não thất phía trước có vẻ hơi lớn. And có gì đó. This is the cavum septum pellucidi. Đây là cái hộp khoang vách thông suốt. Okay. So. I will try to obtain acquisition of the brain. Thầy sẽ quét cái thể tích của cái não. Maybe I need a foot switch.
Okay, I can see more now. You can see we have a communication between this ventricle and the cavum septum pellucidi. Để thấy là có cái sự thông thương giữa não thất bên đây với lại cái khoang phát trong suốt. Also there is something here. Và thầy cũng thấy cái gì đó bên đây. And this is I cannot see. I will try with color Doppler. I cannot see if it's hemorrhage. Thì không muốn biết đó là xuất huyết hay là. So what I will use now is a color Doppler. Thì sử dụng color Doppler. And in such a case, this is a good, but it's not it work. So it's a good indication to do a MRI, but it's a little bit early because it's 22 weeks. Đây là một cái trường hợp mà cần cái MRI. Tuy nhiên ở đây hơi sớm, nó mới có 22 tuần. But there is something in this part here. Và có cái gì đó ở trong cái phần này. Yeah, and you can see here there is this frontal horn is normal, and you can see here the septum of the cavum septum pellucidi here, and this one there is a communication between the other ventricle, but there is something in this part. Thì thầy nói là cái não thất bên đây nó có thông thương với lại cái khoang phát trong suốt, thì có cái gì đó ở cái vùng này. So it's difficult now to tell if it's a kind of clot because of hemorrhage, or if it's a part of the brain with some problem on it. Thì thầy nói bây giờ mình không có thể chưa thể phân biệt được nó là một cái máu đông trong cái xuất huyết hoặc là một cái phần gì đó của não. But when we have a schizencephaly, on the major part, it's always a communication of this ventricle with the outer part of the brain. But I never thought this is a kind of rupture of this wall. But the main problem is not here. The main problem is this. Thì thầy nói đây không phải là một cái trệ não, tại vì trệ não thì mình sẽ thấy một cái đường thông ra cái khoang dưới nhện luôn, nhưng mà cái này thì không phải. So what I do in such a case, I try to move the baby and I do a perfect examination with transvaginal probe. But we still have something here. Trong trường hợp này thì thầy nói là mình có thể xoay em bé lại xuống dưới, đầu xuống dưới để mình quan sát bằng cái đầu dò âm đạo. And here. And this is not, I will try to do, but this is not the best to do the acquisition of the complete brain, because if I do it from here, I will have shadowing. But I do it. Thầy nói đây không phải là vị trí tốt để quét cái 3D, tuy nhiên tại vì nó dính rất là nhiều bóng lưng.
But it's not so bad. We can see the corpus callosum. Nhưng mà cũng không quá tệ, thì có thể thấy được cái thể chai. And here, if you look at this part, this is the problem, and you want to know where is it on the other plane. Just what you have to do, you move this dot here, and you will put it inside this mass. Thầy kêu thầy sẽ chỉnh cái điểm đó vô cái vùng mình cần khảo sát. That means it is this part on the other plane. Đây là một cái phần của não. And that one. But the best acquisition to obtain it is to go through the fontanelle. Cái bằng cách tốt nhất là mình phải đưa cái mình lấy qua mình quét qua cái tháp trước. So are you ready to Yeah. start? Yeah. I will tell you. Start. Okay, this one is better. Cái này hình này thì tốt hơn. Okay, so what was the diagnostic for this one? She has already a diagnostic or not? We suspect the agenesis of the septum pellucidum. Yeah, but on one side. Yeah, and we suspect it's a hemorrhage. But you saw already this hemorrhage? Yeah, we suspect, but we cannot prove it. Look at this, but there is a problem. Not sure it's a hemorrhage, sometimes it's another problem, but you have to do the follow-up of this part. Yes. We need MRI in... Yes, but in our country, they don't like to do MRI when it's so early, because after they will ask another one. But in such a case, it's so important. The advantage of the MRI, it will tell you if it's hemorrhage or if it's a tumor or something else. And it was changed in our time, the size, dimension. Yeah. Just 10 minutes. Yeah. Okay, but this was already measured or not? Yes, it's already measured. Yeah. Okay. And can you put the Doppler to see the break? I saw the Doppler, it was normal. I did it just before. Thầy nói là cái tổn thương này thì mình phải theo dõi, và trong trường hợp mà có thể mình sử dụng MRI nhưng mà hơi sớm, tại vì ở cái nước của thầy thì cái MRI ở chị giai đoạn này thì hơi sớm, và nhưng mà MRI thì nó sẽ giúp phân biệt được cái này là cái xuất huyết hay là một cái khối u của não. Thì thầy đề nghị là mình nên theo dõi cái kích thước của cái khối u này, cái khối tổn thương này, để xem nó sẽ như thế nào. There is no vascularization inside. Và thầy sử dụng cái Doppler thì không thấy cái mạch máu, không thấy cái hình ảnh của cái tín hiệu Doppler bên trong cái khối đó. Yeah. But now I think we have only 10 minutes more. Yeah. And what we will do, maybe I will see again the first one with to see if the baby move. Thầy muốn xem lại đứa bệnh nhân đầu tiên này. And this is another acquisition. I will do it. I don't know. It's maybe more before. Yes. Rectilinear here. And the corner is rectangular. Yeah. Maybe this fallacy cortical or quelque chose. There is something, and also if you look at the brain, it's not completely symmetrical. This part is not compared to this one. Okay. And in my opinion, it's not hemorrhage. But the best is the MRI, because with the MRI, thì thầy nói là cái hai bán cầu não nó cũng không cân xứng. Thì theo ý thầy thì nó cũng không phải, thầy cũng không nghĩ đó là cái xuất huyết. Tuy nhiên thầy phải chờ MRI. And you can see this is an example of a
you think it's a nice acquisition, but it's not because of the breathing movement of the mother. We can see on the seaplane here you have lots of artifacts. Đây là hình ảnh của lúc mình quét qua em bé thay đổi tư thế cho nên nó bị hình ảnh nó bị nhiễu. Okay, we can see more here. You can see the mouth is completely open on the left. Thầy nói là cái miệng mở ra về phía bên trái. And this is the abnormal here. Đây là cái tai bất thường. I will. I try again the palette, but thì cố gắng cắt cái palette thôi. Không có. So are you ready to switch? Go. And if I go to routine. So ready. Go. Méo. Go. And this is the position, the abnormal position of the ear. Đây là hình ảnh cái tai bất thường, ở vị trí bất thường. Yes, this is a really aspect of a golden heart. Thầy nghi ngờ cái hội chứng golden heart. Okay, go.
giác đây này. Gặp cái dịch ở hàm. Không, em thấy chợ hàm bữa em đeo sâu coi cái mình gọi để ông này rất rồi cái này miệng rộng. Chắc Gì đó? ông định lấy hình về làm bài giảng luôn. Lấy bài giảng luôn. Chắc ông định lấy về đưa lên slide mà. Cái này Ngọc đang cố gắng từ tay chứ nếu chụp cái mặt thì anh nghĩ chắc được. Với thầy đứng dậy này để cho anh cắt hàm thôi nghe. Nghe tập hết. Dạ. Nếu thầy đứng dậy để nằm thêm 2 phút rồi anh cắt hàm để thầy đi ra. Quá đẹp. Excellent. Yeah. Có miệng nó bị nó rộng, nó bất có xính đó. Impression of the mouth asymmetric. Yeah. A little wider on the left. Don't you see? Yeah. A little wider on the left. Okay. So when the palette, I cannot see it, but it's not. Như thế này nó ở hàm nên em ghi không có gì ở hàm. Em có cắt cái mặt cắt dọc đó em thấy ok cái hàm ok. Thấy được cái I didn't see the posterior edge of the. Yes, but because it's difficult because of the dips. xa quá, It's far from the problem. xa quá khỏi cái gì quá. No, I think. The tongue is the Yeah, it's inside the. posterior Yeah. place. I think there is a cleft palate also on it. Yeah. Do you want to pass Yeah. sagittal view, So- pass No, but it's difficult now to obtain more, so I will leave the lady. I take a last one.